Với nguồn thu nhập cao 21 triệu 500 đồng trên một tháng từ cho thuê giấy trọ 10 x 30 gồm 2 căn nhà gác lửng và 8 phòng trọ gác đúc cho thuê kín, cách công ty khu công nghiệp Mỹ Phước 3 chỉ 200 m, cách trường học cấp 1, cấp 2 tầm 250 m, dân cư đông đúc. Nhà đầu tư tính kỹ từ khoản hời vừa được tăng giá trị của tài sản lên giá hàng tháng mà còn có nguồn thu nhập từ dòng tiền, chỉ cần bỏ ra hơn 5 tỷ XX thôi. Sở hữu sản phẩm nằm trung tâm khu công nghiệp Mỹ Phước 3 của tỉnh Bình Dương, được xây dựng gồm 2 căn nhà gác lửng, mỗi căn được thiết kế công năng gồm 1 phòng khách, bếp, 2 toilet, 3 phòng ngủ, hoàn toàn phù hợp cho một hộ gia đình thuê ở với giá 4 triệu 500 ngàn trên một tháng. Ở phía sau có thêm 8 phòng trọ gác đúc cho thuê mỗi căn 1 triệu 600 ngàn trên một tháng. Giấy trọ hoàn toàn mới 100% được đưa vào sử dụng, vận hành và khai thác dòng tiền ngay khi anh chị sang tên công chứng nhận nhà. Với tổng thu nhập là 21 triệu 500 trên tháng và sở hữu một cái sản phẩm từ giấy trọ và dòng tiền thu hàng tháng ổn định như thế này, gần với nhiều hạ tầng tiện ích xung quanh như trường học, công ty khu công nghiệp và chợ tạm, anh chị được quyền mua bán trả góp nếu như thiếu tài chính. Tổng số tiền mà ngân hàng cho vay lên đến 70% trên tổng giá trị sản phẩm mua bán. Các anh chị được quyền gặp trực tiếp chính chủ, xem sổ gốc và giấy phép xây dựng cũng như tất cả các giấy tờ liên quan đến sản phẩm căn nhà này, được mua bán chính chủ và được trực tiếp bàn về giá cả của sản phẩm. Nếu anh chị nào thấy sản phẩm này phù hợp với mình thì liên hệ ngay cho anh Nguyễn Ngọc theo số điện thoại trên trang cá nhân hoặc nhắn tin Zalo để anh gửi thông tin chi tiết về sản phẩm này. Đừng quên nhấn like, thả tim để ủng hộ kênh Bất động sản An Nguyễn Ngọc. Vị trí đẹp, giá rẻ, hỗ trợ tìm các sản phẩm bất động sản theo yêu cầu, đủ mọi tài chính và vị trí như anh chị mong muốn. Xin cảm ơn.